Xin kính chào quý vị và các bạn. Trên tay tôi là chiếc chìa khóa mang màu rất là xanh, rất là hybrid của thương hiệu Suzuki. Và đây chính là chiếc xe Suzuki XL7 phiên bản Hybrid 2024. Đây là một cái tên mới nhưng không mới ở phân khúc MPV 7 chỗ tại thị trường Việt Nam. Ngày hôm nay thì chúng ta sẽ có dịp trải nghiệm chiếc xe Suzuki XL7 Hybrid. Hybrid ở phân khúc này thì Suzuki là hãng xe đi đầu. Trước đây chúng ta thể biết tới phiên bản Ertiga 7 chỗ. Và ngày hôm nay Suzuki đã chính thức cho ra mắt chiếc xe 7 chỗ đa dụng MPV. Có một số nơi thì họ gọi là SUV. Thì tôi xin phép các bạn là tôi sẽ gọi đây là mẫu xe MPV 7 chỗ phổ thông. Đầu tiên là về giá bán của chiếc xe này thì có giá là 599 triệu đồng một phiên bản duy nhất với nguồn gốc được nhập khẩu từ Indonesia. Chúng ta sẽ cùng so sánh với giá của những mẫu xe khác trong phân khúc như là Mitsubishi Xpander, Toyota Veloz Cross, Honda BRV hay là Hyundai Stargazer. Thì với giá 599 triệu thì chiếc xe này có giá bằng với giá của phiên bản Hyundai Stargazer X phiên bản cao cấp nhất, bằng với giá của phiên bản số sàn trên chiếc xe bán chạy nhất phân khúc hiện nay, đó là chiếc Mitsubishi Xpander. Ngoài ra thì sẽ thấp hơn một chút so với Toyota Veloz Cross và Honda BRV. Về kích thước thì chiếc xe này đang có kích thước khá khiêm tốn so với các đối thủ khác. Cùng phân khúc ở các cái gọi là chiều dài, rộng, cao thì chúng tôi có để trên màn hình đây để các bạn tham khảo và so sánh giữa các chiếc xe mà chúng tôi vừa nêu tên. Khoảng trống gần xe của Suzuki XL7 cũng không quá nổi trội, nó chỉ nằm đâu đó ở trên Stargazer và thấp hơn còn lại các phiên bản khác, các mẫu xe khác như là Xpander, Toyota Veloz Cross hay Honda BRV. Và cái điểm mà chúng ta sẽ cùng nói tới đầu tiên đó chính là động cơ hybrid dưới nắp capo này. Động cơ hybrid nghe thì mọi người lầm tưởng có thể là hybrid có thể chạy thuần điện, nhưng không. Hybrid đây mọi người hình dung đó là hybrid nhẹ, mild hybrid với pin lithium ion 12V có cường độ là 10A. Thì mild hybrid trên Suzuki XL7 sẽ có tác dụng là hỗ trợ khởi động, rồi hỗ trợ tăng tốc vượt xe. Với những chiếc xe 1.5 lít như thế này thì khi mà chúng ta vượt xe tăng tốc thì sẽ có cái hiện tượng là máy sẽ gào, động cơ gào, ồn vọng vào không gian cabin. Thì cái việc xuất hiện của mild hybrid sẽ hỗ trợ cái việc khởi động tăng tốc như vậy, thì làm cho chúng ta sẽ không thấy quá nhiều cái hiện tượng gào khi mà chúng ta đạp ở cái tốc độ vừa phải, tức là không quá cao khi mà chúng ta để cho máy có hoạt động một cách nặng nhọc hơn. Ngoài ra thì khi mà chúng ta phanh hay là đổ dốc thì chúng ta hình dung như là các xe điện ấy, hoặc là phanh tái sinh ấy, thì sẽ sạc ngược trở lại cho pin lithium ion. Rồi khi mà chúng ta dừng đèn xanh đèn đỏ thì trên xe máy chúng ta có gọi là idling stop. Thì trên Suzuki XL7 cũng có một cái chức năng như vậy, gọi là idling stop. Tức là bạn chỉ cần đạp phanh thì động cơ sẽ ngắt tạm thời, phải sử dụng các cái thiết bị điện điều hòa trên xe sẽ được dùng từ ắc quy, từ pin để cung cấp. Rồi bây giờ chúng ta sẽ nói chút về cái ngoại hình, những cái điểm thay đổi ở phiên bản 2024 này trên chiếc xe XL7 Hybrid so với phiên bản cũ. Đầu tiên thì mọi người có thể nhìn thấy đây là cái logo Suzuki hình chữ S được cách điệu, có kích thước lớn hơn. Có lẽ đây là Suzuki đang muốn nhắn nhủ rằng là họ đang trở lại với mức giá 599 triệu đồng ở phân khúc MPV 7 chỗ mà đâu đó cũng có khoảng 4 năm đối thủ đã xuất hiện rồi. Cái lưới tản nhiệt này nó cũng thiết kế gọi là sơn bóng nhựa dạng piano này, trông nó cũng đẹp hơn một chút. Hệ thống đèn thì chúng ta có thể lại gần đây để xem là đây là đèn daylight này, LED. Pha cốt LED nhưng mà chỉ là chóa phản xạ. Đèn xi nhan vẫn là dùng bóng halogen. Tương tự như vậy thì đèn gầm vẫn sử dụng bóng halogen, cản trước mới này. Và chiếc xe này có khoảng sáng gầm xe là 200mm, đâu đó là cao hơn nhỉnh một chút so với Stargazer và thấp hơn so với các mẫu xe còn lại. Đó, thì bây giờ chúng ta sẽ đi sang bên này, bên hông xe. Thì điểm nhấn mới so với đời trước đây, so với phiên bản trước 2023, đó là vành vẫn là vành 16 nhưng mà đã được sơn đen rồi, nhìn nó cũng gọi là uy tín hơn một chút. Phanh trước là phanh đĩa, treo trước là MacPherson như những chiếc xe khác ở phân khúc. Rồi, đây VVT
là công nghệ cảm biến thiên thông minh. Chúng ta có thể thấy gọi là Variable Valve Timing Intelligence, là full, tức là cam sẽ dịch chuyển để full theo cái độ nhạy của chân ga để tối ưu hóa cái việc là phun nhiên liệu để tiết kiệm nhiên liệu bậc nhất. Đây. Rồi, đây là gương chiếu hậu tích hợp xi nhan trên gương sơn cùng màu với nóc xe. Đây là chiếc xe 2 tông màu. Và đây là cái tông màu chủ đạo mà Suzuki đưa ra trong năm nay để nhận diện, để làm hình ảnh về chiếc xe mới của họ. Đây, nút bấm thông minh. Chỉ với chìa khóa là bạn bấm là mở ra. Còn những cái đường như thế này thì nó cũng là không có gì khác nhiều so với đời 2023. Ở đây thì là phanh đĩa thôi. Treo sau là treo thanh xoắn. Giá nóc thể thao. Chúng ta có thể gắn thêm ba ga mui để cái giá nóc trên cái ba ga mui này để đựng đồ. Ở phía sau đây có một cái cánh gió thể thao. Cái này là nó tên là Suzuki Sport. Có thể đây là bộ phận là thể thao, xe thể thao của Suzuki phát triển và XL7 được thừa hưởng cái cánh gió này. Đây là đèn báo phanh trên cao này, vòi phun nước để gạt mưa phía sau. Phía này thì chúng ta sẽ có cam lùi, logo hybrid để nhận diện phiên bản 2024 so với phiên bản 2023. Ở phía sau thì đây là đèn, hệ thống đèn xi nhan này, halogen này, lùi halogen này, phanh là LED. Có 2 cảm biến. Cản sau thì cũng thiết kế khác hơn một chút. Giống như những chiếc xe Nhật khác, ví dụ như là Toyota Veloz Cross thì lốp dự phòng cũng đặt ở dưới gầm như thế này. Chúng ta sẽ phải mở cốp ra và tháo ở trong cốp thì mới hạ được cái phần lốp dự phòng này xuống. Bên này là logo Suzuki XL7. Ra thì có một cái điểm gọi là nhấn một chút, đó là cái màn mạ chrome chạy ngang nối dài hai bên đèn, cụm đèn hậu hình chữ L mà chúng ta hình dung có thể nhìn thấy trên một chiếc xe Nhật khác như là Honda CR-V phiên bản trước đây. Thì bây giờ chúng ta sẽ đi vào bên trong của Suzuki XL7 2024 để xem là hãng đã chia sẻ rằng là có rất nhiều điểm thay đổi ở bên trong nội thất so với phiên bản 2023. Thì mời mọi người vào bên trong. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng khám phá nhanh bên dưới nắp capo của chiếc xe Suzuki XL7 Hybrid. Đây mọi người, tôi có một cái nhận xét đầu tiên, đó là Suzuki đã làm một cái nắp capo khá là dày dặn, nặng mọi người nhá. Nếu mà so với một chiếc xe Nhật khác là Veloz Cross thì phòng phành hơn nhiều. Chiếc xe này có cả chống cháy rồi chống ồn ở phần này thì khá là chắc chắn. Phần này là điểm cộng nhá, nếu mà so với đối thủ đi, Veloz Cross. Rồi chúng ta sẽ lại gần một chút để cùng ngắm cái khoang máy của Suzuki XL7. Có sức mạnh là 103 mã lực và mô men xoắn cực đại là 138 Nm. Như vậy thì cho dù có là thêm động cơ hybrid thì về sức mạnh của chiếc xe này đang khá khiêm tốn, thậm chí là có sức mạnh yếu nhất phân khúc. Nếu như so sánh với các chiếc xe khác như là Veloz thì cũng đâu đó cũng ngang nhau. Nhưng so với Honda BR-V hay là Hyundai Stargazer thì chiếc xe này thậm chí là khiêm tốn hơn về sức mạnh. Rồi mời mọi người vào bên trong khoang lái của Suzuki XL7. Vâng, vẫn là cái thói quen khá là cá nhân của tôi. Xin phép mọi người là để so sánh một chút nhé. Thì chiếc xe này là có cái gọi là cái độ hoàn thiện, cái độ đóng cửa thì nó sẽ hơn so với Toyota Veloz Cross, nhưng mà đâu đó nó sẽ ngang so với Xpander hay là Hyundai Stargazer thôi. Thì bên này mọi người sẽ có thể thấy là cái điểm nhấn mới này là cái phần ốp này, ốp nhựa giả vân gỗ trên tapi cửa, cửa phía trước thôi, 2 cửa phía trước, rồi táp lô đây cùng loại nhựa vân gỗ. Màn hình này thì ở phiên bản 2024 thì đã có Apple CarPlay không dây, Android Auto không dây, có tới 2 khe cắm thẻ nhớ đây ở ngay trên màn hình. Thì chúng ta có thể đưa các cái dữ liệu vào đây qua cái ngắm thẻ nhớ này là dạng micro SD gì đó. Thì lát nữa chúng ta sẽ tìm hiểu vô lăng đi cắt này. Hộp số, đây có cả chế độ đi số thấp D2L. Tuy nhiên thì chiếc xe này cũng khá khiêm tốn với phanh cơ. Thì tôi cũng có trao đổi với lãnh đạo phía Suzuki Việt Nam khi mà trong cái ngày ra mắt của chiếc xe là tại sao thì không đưa phanh tay điện tử, không đưa auto hold vào trong chiếc xe của mình để có thể cạnh tranh với các đối thủ khác, như cụ thể như là Toyota Veloz Cross thì cũng đã có phanh tay điện tử auto hold rồi. Thì họ chia sẻ rằng là họ để cái mức giá 599 triệu
là cũng rất hợp lý so với thị trường. Nghiên cứu nhiều, cũng mong muốn là để cho người dùng có thể tiếp cận được. Thế nên là họ không dám đưa phanh tay điện tử, không đưa auto hold vào vì tăng giá nó sẽ cao hơn một chút. Rồi, phần bên này thì chúng ta sẽ thấy là chỉ có cửa lên kính tự động một chạm với cửa kính lái thôi, kính bên lái thôi nhá. Ngoài ra thì có nút gập gương đây. Đó, mở gương. Ví dụ chúng ta đi vào các cái ngõ nhỏ mà khi mà chúng ta bung hết hai con gương hậu ra thì không được thì chúng ta sẽ cụp lại. Tuy nhiên thì có một cái điểm mà trừ trên Suzuki XL7 chúng ta cũng phải thẳng thắn nhìn nhận với nhau, đó là chiếc xe này không có chế độ tự động khóa cửa khi mà di chuyển ở tốc độ cao hơn một chút so với khoảng ví dụ là khoảng 25 km hay là 30 km thì sẽ tự động khóa cửa. Chúng tôi đã di chuyển ở tốc độ cao từ Thành phố Hồ Chí Minh xuống tới Vũng Tàu thì chiếc xe này cũng không khóa cửa. Đó là một cái điểm phải chia sẻ thật với mọi người. Rồi bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại với khu vực này, vô lăng này. Vô lăng thì sẽ có một cái điểm mới, đó là Cruise Control. Cruise Control thì nhiều chiếc xe khác ở phân khúc cũng đã có rồi. Tuy nhiên đây là điểm mới trên Suzuki XL7 mà chúng ta cũng phải gọi là thấy nó tiện nghi hơn. Chúng ta đi cao tốc, chúng ta set tốc độ cho nó phù hợp. Ví dụ như là 100 km giới hạn trên giờ thì chúng ta sẽ đi đâu đó khoảng 104 quay đầu, ví dụ thế. Ở phía dưới này thì các cái phím như là Bluetooth này, phím gọi ảnh tay, vâng. Rồi, cái vô lăng này thì đã được bọc da, đi cắt, nhìn cũng khá đẹp. Đây có một túi khí, hai túi khí. Phía sau vô lăng cũng là một cái điểm mới. Bên cạnh cụm đồng hồ analog thì có một cái màn hình digital. Ở giữa nó sẽ hiện là về thời gian, về nhiệt độ bên ngoài, về nguồn năng lượng. Thì nguồn năng lượng ở đây thì có hai nguồn năng lượng, đó là từ động cơ và từ pin. Khi mà chúng ta cần tăng tốc, cần vượt xe thì cả pin, cả động cơ sẽ cùng nạp năng lượng chuyển về cầu trước để giúp xe tăng tốc. Tuy nhiên, khi mà chúng ta đổ đèo, chúng ta phanh lại khi mà tốc độ đang cao, đang chớn thì lập tức sẽ được sạc, được trở lại, biến cái phanh, biến cái động năng đó chuyển lại thành điện năng để dùng cho ắc quy, để dùng nạp lại trở lại cho pin. Rồi, phía dưới cụm này là Start Top Engine này. Ở đây thì giống như những chiếc xe khác ở phân khúc này thì cũng chỉ là ghế chỉnh cơ mà thôi. Toàn bộ ghế trên xe là gọi là da và nỉ. Thì một chiếc xe khác mà rất quen thuộc, đó là chiếc Toyota Veloz Cross cũng được gọi là bọc như thế này, kết hợp giữa da và nỉ. Với cá nhân tôi thì nếu mà chúng ta đi mùa nắng ấy, ngồi mà ghế da bọc nhá, không phải da xịn ấy, thậm chí ngồi không sướng mà ghế nỉ như thế này, nó thoáng lưng hơn nhiều. Rồi bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại cái khu vực này đi. Màn hình chúng ta sẽ có những gì nào? Đấy, những cái con số, những cái giao diện nó khá là dễ nhìn và nó được Việt hóa rồi. Vì đây là một chiếc xe được nhập khẩu từ Indonesia. Đấy, Apple CarPlay này, Android Auto không dây này, iQuad này, có cổng 3.5 AUX này, Bluetooth này, thẻ nhớ thì mình đã cài đặt thẻ nhớ. Cũng màn hình khá là mượt. Đây mọi người có thể xem cam lùi này. Đó, cam lùi thì một chiếc xe Nhật Bản, thương hiệu Nhật Bản, được lắp ráp tại Indonesia. Cam lùi thì chắc chắn ở đây chúng ta sẽ nhận xét là nó không được nét cho lắm, nó sẽ thua xa những cam đến từ Trung Quốc. Ở đây thì màn hình này cảm ứng thì cũng thiết kế nói chung là cũng tạm được, nó không phải quá đẹp đâu. Ta hình dung như là một cái màn hình gọi là gắn thêm độ thêm. Đây thì đều có các cái phím cảm ứng hết rồi. Phần này là đèn hazard thì bên cạnh đèn hazard thì có một cái phím chờ gì đó mà tôi cũng chưa hình dung được nó để làm gì. Phía dưới này là điều hòa tự động một vùng thôi. Đó, với các phím cơ cũng khá là hay. Nói chung là các cái phím này nó khá là trực quan. Nó trong gió ngoài này, điều hòa này, tắt điều hòa auto này. Phía dưới này thì có cổng sạc USB, có cổng AUX, có tẩu sạc, khe điện thoại, rồi để hai chai nước. Nếu như một số chiếc xe khác ở phân khúc B có thể là SUV cỡ B thì họ hay để hộc nước ở đây rồi làm mát, thì ở đây chiếc xe Suzuki XL7 Hybrid này thì lại cũng làm mát ở phần này, nhưng họ đặt lên đây với quạt gió lấy từ hệ thống điều hòa. Chúng ta có thể chỉnh ở đây. Ví dụ không cần để làm mát thì chúng ta khóa lại, cần làm mát hoặc là làm ấm vào mùa đông thì chúng ta bật lên. Cần số đây, PRND, số 2L và có chế độ OD là Overdrive. Overdrive chúng ta hình dung rằng khi mà chúng ta đổ đèo, khi để dùng phanh động cơ để hạn chế dùng hệ thống phanh để tránh việc bó phanh, rồi chúng ta tăng tốc thì cũng dùng OD, tức là đang từ số 4 sẽ về số 3, mô men xoắn tăng lên, tốc độ xe tăng lên, vòng tua máy tăng lên để giúp cho cái việc vượt xe
nó dễ dàng hơn và động cơ nó không bị gào lên. Rồi cái phần yên ngựa này thì tôi không đánh giá cao lắm, nó cũng không thiết kế đẹp đâu. Phanh tay cơ. Cái hệ thống cái hệ thống điều hòa này giống như thiết kế như trên chiếc xe Xpander. Đó, mọi người có thể hình dung lại. Đây, hai cái tấm chắn nắng đây. Nó khá là nhỏ, thậm chí không ngoa, nó hơi phồng phành thật. Đó. Khi mà mọi người có điều kiện sử dụng thì tôi thấy nó hơi phồng phành thật sự. Đó, đây. Cũng không có đèn trang điểm cho người ở ghế phụ. Một điểm nữa là một chiếc xe 600 triệu trừ 1 năm không có chống chói. Nó chỉ gọi là chọc chọc mỗi cái gương này thôi. Đấy, đấy. Cũng khá là ối rồi ôi đấy. Thì hơi bất ngờ. Ra thêm có một cái gọi là chống chói ở đây thì sẽ hợp lý hơn. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ ra phía sau trên chiếc xe Suzuki XL7 ở ghế thứ hai. Và tôi đang để ở vị trí này với một người cao gần 1m7, nặng 70 cân. Người lái sẽ dịch thêm một chút này. Rồi, như thế này là vừa. Và cái độ ngả lưng ghế này là cũng vừa. Để xem là ngồi ở phía sau sẽ thế nào. Rồi, tôi đang ngồi ở ghế thứ hai trên chiếc xe Suzuki XL7 Hybrid. Thì nếu như mà chúng ta đi gọi là hai người ngồi ở vị trí này thì có thể dùng cái bệ tì tay trung tâm này cho hai người ở đây. Cũng không có cái gọi là phần để nước đâu. Nó chỉ có một cái bệ nâng lên hạ xuống như thế này thôi. Và đây là cái phần gọi là quỹ đạo của ghế lên xuống. Khi mà để hết như thế này, tức là chúng ta sẽ ngả hết ghế ra, không có người ở hàng ghế thứ ba thì ngồi cũng khá là thoải mái. Một chiếc xe tôi nhớ là đâu đó trục cơ sở hình như là 2740 mm. Thì với một người lái xe có kích thước khoảng chiều cao khoảng gần 1m7 và nặng 70 cân thì đâu đó còn khoảng 20 phân, cũng khá là thoải mái. Ở phía trước này thì có một cái bệ tì tay nhưng tôi thấy nó hơi nhỏ và khá vô duyên. Nó chỉ có một người ngồi thôi và tôi để đồ rồi nó không để được đồ gì nhiều. Bạn có thể đổ được một cái ví nhỏ nhỏ như thế này rồi, hay là cái chìa khóa để ở trong thôi. Đây thì có một cái cổng tẩu, cắm tẩu để chúng ta có thể chuyển đổi sang các cái cổng sạc khác. Phía dưới này đựng gọi là khay để đồ, để nhét cái điện thoại hoặc tài liệu. Rồi phía sau này thì ghế so với chiếc xe cùng cái thiết kế gọi là da và nỉ thì tôi đánh giá chiếc xe này thiết kế đẹp hơn. Tức là XL7 Hybrid đã đẹp hơn Veloz Cross rồi. Đó. Lưng ghế bọc da rồi. Độ ngả lưng ghế thì chúng ta có thể lên như thế này, ngả hết đây. Ngả hết đây. Đó. Đó. Mọi người có thể nhìn này. Tôi lại gần đây là ngả hết này. Đó, ngồi khá thoải mái. Và nếu chúng ta đẩy hết, đó, khá thoải mái, cũng sướng đấy chứ ạ. Rồi, trên này là cửa gió điều hòa đây. Đó. Đây đèn đọc sách. Đèn đọc sách. Rồi, bây giờ tôi lại ra hàng ghế thứ ba. Và cũng là để cái chiếc ghế này ở cái vị trí phù hợp với một người có chiều cao khoảng gần 1m7. Đây chúng tôi sẽ để như thế này. Để ở vừa đây đi. Lưng ghế để lên một chút như thế này đi. Đó. Rồi. Ngả thêm một chút nhá. Ngả quá thì người sau sẽ khó ngồi. Tôi sẽ để chỉnh lại một chút. Đây, như thế này. Rồi bây giờ sẽ bước ra và đi vào ở cái thứ ba, xem là ở cái thứ ba có phù hợp cho người lớn hay không. Đây, mọi người có thể thấy một cái sự hơi bất tiện một chút, hay là do tôi chưa biết sử dụng hay chăng. Tức là khi mà chúng tôi gập cái ghế này vào, đáng lẽ là cái phần này nó thể lật lên, nhưng nó không, nó chỉ được như thế này. Và chúng ta phải tịnh tiến cái ghế lên này. Đó, và bước vào. Rồi. Được rồi, tôi sẽ ngồi ở đây trước đã. Thì phần này chúng ta sẽ thử ngả ra phía sau nào. Đây là cái độ ngả lớn nhất có thể ở hàng ghế thứ ba dành cho hai người ngồi trên chiếc xe Suzuki L7 Hybrid. Thì thưa quý vị, ở vị trí này tôi ngồi, nếu nói quá thoải mái thì không đúng, nhưng mà chấp nhận được. Và vẫn còn đâu đó 1-2 phân
từ đầu gối tới lưng ghế thứ hai. Như vậy thì khi mà đi di chuyển xa với 7 chỗ ngồi thì chiếc xe này ngồi cũng được, ok. Đây có một cái hộc để nước rất là sâu này, có nắm tay này. Khi mà chúng ta đi vào các cái đường rung lắc này, chiếc xe 7 chỗ rung lắc đó. Ô kính gọi là hình 1, 2, 3, 4, 5 ngũ giác đây, rất rộng lớn, nhìn thoáng ra ngoài. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi ra xem cốp của chiếc xe này. Đây là con số gọi là mức tiêu thụ nhiên liệu được đưa ra trên Suzuki XL7 Hybrid. Và Suzuki đưa ra là 5,9 lít cho 100 km nếu mà chúng ta đi đường kết hợp giữa đô thị rồi cao tốc. Trong đô thị là 6,81 và cao tốc ngoài đô thị là 5,36 lít xăng với động cơ 1,5 lít. Tuy nhiên đây là đoạn đường lý tưởng, tức là đường phải đẹp, tốc độ gọi là trung bình lý tưởng ở cái điều kiện là ăn xăng thấp nhất thì mới có. Ngoài ra chúng ta sẽ tính dôi ra một chút, đâu đó khoảng hơn 6 lít một chút khi chúng ta đi hỗn hợp. Đây, mọi người có thể lại gần em không gian cốp của XL7. Khi mà họ đưa ra thông tin cho rằng là khi mà họ gập hàng ghế thứ ba này lại thì XL7 có thể tích chứa đồ lớn nhất phân khúc. Thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu ở đây này. Khi mà lúc đây tôi để ở vị trí này hết này, tức là người ở ghế thứ ba ngồi có độ ngả lớn nhất, thoải mái nhất, thì đâu đó chúng ta sẽ để được khoảng 2 vali gọi là xách tay lên máy bay đó, nằm nghiêng chứ không dựng đứng. Dựng đứng thì mọi người phải đặt lại như thế này thì mới dựng được 2 vali. Như vậy thì không gian này nó cũng khá là rộng đó mọi người ạ. Nếu mà so với Xpander này, so với Veloz Cross thì phần này lớn hơn. Lớn hơn, tôi nghĩ phải lớn hơn tầm khoảng 10 phân. Phía dưới này thì chúng ta sẽ lại gần một chút. Thì nó sẽ có hai tầng để đồ, 2 tầng để đồ. Với những vật mà gọi là không lăn thì chúng ta phải đặt ở đây. Tuy nhiên với những mà đồ vật có thể lăn thì chúng ta đặt xuống dưới thế này, xuống dưới đây. Đó. Này cũng thế, đặt dưới đây. Bên này là không gian của kích. Đó, có kích, có tay kích để chúng ta sử dụng, có cả móc kéo khi cần cứu hộ rồi, kích này để thay lốp dự phòng. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ cùng lên xe trải nghiệm nhanh với Suzuki XL7 phiên bản Hybrid 2024 có giá 599 triệu đồng. Xin kính chào quý vị và các bạn. Bây giờ thì tôi đang cầm lái chiếc xe Suzuki XL7 Hybrid có sức mạnh là 103 mã lực và mô men xoắn cực đại là 138 Nm, chạy trên một cung đường ven biển rất đẹp tại khu vực Hồ Tràm của huyện Xuyên Mộc của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Và hiện tại thì tốc độ chúng tôi đang di chuyển là hơi có cái độ đường dốc một chút và tốc độ là 60 km/h. Và khi mà chúng tôi nhả chân phanh ra, nhả chân ga ra thì ngay lập tức là có hiện tượng là nạp ngược trở lại vào pin, giống như chúng ta gọi là phanh tái sinh trên xe điện ấy. Rồi, khi ga lên thì thôi. Ga lên cần tăng tốc thì có sự kết hợp giữa xăng và điện. Cái màn hình phía sau vô lăng sẽ hiển thị đầy đủ cái việc là cái dòng năng lượng đang dùng. Ví dụ như bây giờ thì chúng tôi đang di chuyển ở tốc độ 60 cây là hoàn toàn là xăng, nhưng thêm một chút này, thêm một chút ga này, lên là ga. Đó là có cả xăng và điện. Thì nếu như những chiếc xe mà có động cơ 1.5 khác, hút khí tự nhiên ấy, thì khi mà chúng ta tăng tốc thì sẽ không tránh khỏi cái việc là gào. Thì phần này, cái phần động cơ My Hybrid trên Suzuki XL7 sẽ giúp cho chúng ta là tăng tốc, hỗ trợ tăng tốc nhanh hơn một chút, êm hơn, không bị gào, không bị quá gào ở những nước ga đầu khi mà chúng ta tăng tốc. Bây giờ chúng tôi lại thả dốc này. Đó, đi xuống dốc. Đấy, ngay lập tức là cái dòng năng lượng sẽ được sạc ngược trở lại vào pin lithium ion. Và pin lithium ion thì đặt một cái viên pin gọi là 12V, có điện áp là 10A, thì đã đặt ở ngay phía dưới ghế của người lái. Chiếc xe này có đèn pha tự động này. Tuy nhiên là không có cảnh báo điểm mù như trên những mẫu xe khác, giống như là Stargazer hay là Veloz Cross. Đó, một cung đường rất đẹp, mọi người có thể nhìn thấy này. Cung đường này thì cho phép chúng ta chạy lên tới 80 km/h. Cho tôi sẽ tăng tốc lên một chút này. Đó, ngay lập tức là vòng tua máy lên gần 3.000 này.
lên gần 3.000 một chút thôi. Và có sự xuất hiện của động cơ điện. Vô lăng của chiếc xe này XL7 thì nó sẽ không gọi là, nó chỉ là 19 110 so với chiếc xe khác thôi, như là Stargazer, Veloz Cross hay là Mitsubishi Xpander. Chứ để mà nói nó đầm chắc hơn thì không có. Nó cũng là vậy vậy thôi. So với những chiếc xe tầm 600 triệu, hơn 600 triệu thì chúng ta sẽ không đòi hỏi gì. Ngay cả việc hệ thống che của chiếc xe này, ở phía trước là McPherson, phía sau là thanh xoắn thì nó cũng khá là cứng. Tất nhiên là một chiếc xe gọi là phổ thông như thế này, tầm tiền như thế này thì cũng không mong muốn gì nhiều. Ồn thì chắc chắn là có rồi, nhưng nó cũng sẽ không ồn như Veloz đâu. Phải nói thực tế một chút. Đấy, chúng ta đi qua những cái đường này là không thật đẹp thì nó vẫn có cái dội âm thanh lên khoang lái đây. Khi mà di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh đến Bà Rịa Vũng Tàu thì chúng tôi thấy là cái treo của chiếc xe này ngồi ở phía sau thì nó cứng và nó xốc, nhưng tuy nhiên là lên phía trước thì nó đỡ hơn một chút đó. Rồi, cái phần này là mọi người có thể nhìn này, Apple CarPlay không dây, tôi đã kết nối chiếc điện thoại của mình lên màn hình đây. Chúng tôi đang ở cái gì là đường Vĩnh Lộc đây, Google Maps bật đó, đường rất đẹp, toàn cây cối mọc tự nhiên, 80 cây và tốc độ chúng ta đang đi 80 cây. Và khi mà chúng ta cần tăng tốc lên một chút thì ngay lập tức là động cơ điện My Hybrid sẽ xuất hiện hỗ trợ. Tuy nhiên khi mà đã giữ được tốc rồi, ví dụ ở đây là 80 cây thì hoàn toàn xăng thôi, điện đã không đóng vai trò nữa. Chúng tôi vẫn đang đi trong cái tốc độ cho phép 80 cây ở trên cung đường này. Ồn đấy, tức là cái mic chúng tôi có thể thu được cái tiếng ồn mà để cho quý vị và các bạn nghe. Đi qua những cái đoạn đường vá chúng ta mới thấy là cái hệ thống treo của chiếc xe này nó cũng không thực sự quá ấn tượng. Đó, nó khá là cứng. Hy vọng là đi khoảng 6-7 người thì nó sẽ êm ái hơn một chút. Khi mà chưa quay cái phần video clip này thì tôi có dịp trải nghiệm cái hệ thống âm thanh trên chiếc xe này. Thì có một cái đánh giá cá nhân của tôi, đó là hệ thống âm thanh không biết rõ là hình như là 6 loa, tính ở 2 loa cột A này, là trên chiếc xe này thì nghe hay hơn so với Veloz Cross. Tuy nhiên thì không thể ăn lại được so với Hyundai Stargazer với loa bầu trên Hyundai Stargazer là một cái dàn loa mà tôi đánh giá là tốt, hay nhất phân khúc hiện nay trong phân khúc tầm giá xe phổ thông MPV 7 chỗ. Đây, tăng tốc thêm một chút nào. Đó, nó sẽ gào. Khi chúng ta cần tăng tốc nhanh nó gào, và cần vượt xe thì nó sẽ gào. Tuy nhiên cái gào của cái động cơ hybrid thì nó không quá gay gắt như là trên cái động cơ xăng thông thường 1.5 lít như kiểu Veloz Cross hay là Stargazer. Để mà chúng ta lấy một cái mặt bằng chung với các đối thủ ở phân khúc MPV 7 chỗ thì cũng có một cái nhận định rằng là chiếc xe này đi khá là thoát xe. Mặc dù cái công suất sức mạnh và mô men xoắn không phải là con số gọi là có lợi thế của XL7 Hybrid so với các đối thủ khác như Xpander hay là Honda VR-V rồi Toyota Veloz Cross. Chiếc xe khá thoát xe, cũng gọi là chắc xe, đi qua các cái G bập nó hấp thụ được cái xung lực, cũng gọi là không phải là điểm khá nhưng cũng là chấp nhận được. Tất nhiên thì nó treo thì nó cứng như tôi nói ban đầu rồi. Như vậy là chúng ta vừa có dịp trải nghiệm nhanh về nội ngoại thất và một chút vận hành trên chiếc xe Suzuki XL7 phiên bản Hybrid với giá 599 triệu đồng. Với mức giá này thì chúng ta cũng sẽ không đòi hỏi quá nhiều. Ví dụ như là phải có phanh tay điện tử, có cảnh báo điểm mù trên Suzuki XL7 Hybrid 2024. Thì về cảm nhận đầu tiên của chúng tôi, chiếc xe này thì có cái sự linh hoạt nhất định khi mà được hỗ trợ bởi cái động cơ My Hybrid trong cái việc là tăng tốc, khởi động êm ái hơn, tăng tốc bớt gào xe hơn. Tuy nhiên thì hệ thống treo đang hơi cứng, độ ồn thì vẫn có. Và cái việc ngồi trong xe ở các vị trí người lái, hành khách phía trước, cái thứ hai, cái thứ ba cũng khá thoải mái và không gian để đồ cũng là được chấp nhận được.
Thì đây có lẽ là sẽ là một ẩn số mới ở cái phân khúc MPV 7 chỗ, bên cạnh những chiếc xe đã rất là thành công như là Mitsubishi Xpander, Toyota Veloz Cross hay là Honda BRV cũng như là Hyundai Stargazer. Thì các bạn có ý kiến như thế nào về chiếc xe này, thậm chí là đánh giá về tương lai của Suzuki XL7, chiếc xe gọi là đầu tiên ở phân khúc bên cạnh Ertiga là Suzuki đưa về cái hệ động cơ mild hybrid trong cái phân khúc MPV 7 chỗ của mình. Thì hãy chia sẻ với chúng tôi, để lại comment và đừng quên ấn subscribe kênh để cùng đồng hành với chúng tôi trong các video tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.